chào mọi người, Gia Phú rất vui được chào đón cô chú anh chị và tất cả các bạn đã đến với PM Food Travel. Hiện tại thì Phú đang ở ngay Dinh Cậu, Phú Quốc, lại một chuyến đi xa nữa và lần này cũng có vị khách mời đặc biệt đã từng xuất hiện trên kênh mà mọi người cũng rất là đều biết chị, đó là chị nghệ sĩ ưu tú Cát Tường. Hello, xin chào tất cả mọi người đang theo dõi kênh của PM Food Travel. Không biết mọi người có thích cái thấy mặt tôi không nữa, nhìn vô hoài. Nghĩ là mọi người rất là thích chị Cát Tường. Chị Cát Tường rất là dễ thương, rất là nhiệt tình đúng không mọi người? Thì lần này cũng là đi làm việc cùng với chị Cát Tường. Và sáng ngày hôm nay thì tranh thủ một ít thời gian để đi quay chia sẻ một cái món ăn mà món này như chị Tường cũng chưa có ăn. Chưa ăn bao giờ. Là món bún quậy. Lần trước thì mình cũng có ăn thử ở trong Sài Gòn, nhưng mà ra đây đúng góc hơn xem cái món này nó sẽ như thế nào. Bây giờ mời mà chị nói trước là chị ăn xong là chị quậy lắm á. Ăn muốn quậy là phải quậy đúng không cả nhà? Quậy tới bến luôn. Ăn xong mình sẽ nhảy xuống biển mình bơi về Sài Gòn luôn. Rồi bây giờ mời cả nhà cùng theo chân Phú và chị Cát Tường mình đi thưởng thức món bún quậy nha. Nhớ like, share cũng như là nút subscribe. Cảm ơn cả nhà rất là nhiều. Đi thôi. Quán chính góc rất là đông mọi người ơi. Đông quá. Ngoài kia một slot. Ôi, có tên gì? Ngoài quá. Đông nghẹt. Cái quầy bên đây. Đó, bún quậy. Bún quậy nè mọi người ơi. Bún ta làm trực tiếp luôn đó chị. Bây giờ mình phải order trước. Mọi người ơi, đó là muốn ăn là chúng ta phải xếp hàng để order. Đó. Toát mồ hôi luôn rồi mọi người ơi, toát mồ hôi rồi mà chưa có chỗ ngồi, chưa thấy chủ quán đâu mà không thấy quản lý đâu luôn. Mà order xong là phải đợi 30 phút mới có món ăn. Phải không? Căng lắm. Trời ơi, đi ăn sao cực khổ vậy quý vị. Ủa sao em quay vòng vòng vậy? Giờ quay ngược ra. Dạ. Đây là cái quầy để làm nước chấm của cái món đó nè chị. Nói chung là món này tự phục vụ. Muối, đường. Ở này bột ngọt. Dạ đúng rồi, cái món này nó có bột ngọt. Bột ngọt, đường, muối không mấy mình ăn sẵn bột ngọt, đường muối thôi. Ăn bún cho bột có. Ủa cái này ta pha sẵn hả? Dạ đúng rồi. Đây là cái chén nước chấm. Quán tự phục vụ mọi người ơi. Đây là đặc trưng của cái món bún quậy. Quá kinh khủng. Ok mọi người ơi, vì không gian rất là đông mà Phú đã mua rồi. Bây giờ đợi giống như là đi mua cà phê nè, cái giờ này nó rung là mình sẽ tới lấy. Bây giờ chắc mình sẽ quay một số thứ đại khái để chia sẻ cho mọi người nha. Rồi. Đây là mệnh giá của bún quậy. Sẽ có 4 mệnh giá, tôi thấy là cũng không khác so với Sài Gòn. 65 cho một cái tô gây nghiện và 55 cho một cái tô chào buổi sáng sẽ có tôm, cá, bò. Tô truyền thống. Chỉ có chả tôm và chả cá, mực. Tô mà rẻ nhất là 35.000, chỉ có chả cá và chả tôm nha mọi người. Còn khủng khiếp. Đây mọi người ơi, đặc trưng của món này đó là sợi bún được làm ngay trực tiếp. Mọi người thấy không?
hải sản như là đánh bắt từ Phú Quốc lên rồi. Bún làm xong là trụng và đem ra đây quậy liên tục, làm với một số lượng rất là khủng luôn. Cái nước này là nước luộc bún rồi đúng không anh? Đúng rồi. Người lớn đâu không? Kêu người lớn vô luôn nha. Đây mọi người có thể nhìn thấy một tô ha. Ở đây nè, tôm, mực nè. Cái dung nó có nghèo chưa? Rồi anh thả lấy bún gì không? Vô. Không. Ok. Không nghe chưa? Rồi. Còn 4 ngàn tới 3 ngàn không nha. Chung việc khó khăn của ăn món này đó là chúng ta tự phục vụ và đợi khá lâu. Đúng rồi mọi người ơi, chung là Mấy phút. dạ cũng gần nửa tiếng. Tuy đã để nửa tiếng nhưng mà mình may mắn là mình nói nhanh. 20 phút à. Và trong thời gian mà Phú đang vật lộn ở ngoài kia thì Tường cũng đã ngoại giao được với anh bán nước mía, và Tường đã có một cái bàn view rất đẹp, đó là view nước mía và cửa sổ nha quý vị. Ở đây người ta đang rất là đông, người ta ngồi 2-3 nhóm vô một bàn, nhưng mà tôi đẹp cho nên tôi được ngồi một mình một bàn. Đó. Không biết có hấp dẫn hay không mà công phu quá. Dạ. Rồi, Phú và chị Cát Tường xin mời mọi người thưởng thức cái món bún quậy Phú Quốc nha. Đây. Quá công phu, mất nguyên một buổi sáng, chưa kể là đói bụng quá, nãy giờ em ngồi ngoài đây em hả mua được bịch đậu phộng. Bây giờ để chị Tường thử cái món này cho mọi người nha. Ôi. Món này nó giống với cái món bún Bình Định á, nhưng mà người ta đã làm theo kiểu khác, đây là kiểu Phú Quốc. Đó. Đây là thịt bò. Dạ đúng rồi. Có thịt bò, mực, tôm, quết. Đây là tôm quết đấy hả? Dạ. Và cái quán này là đúng cái quán đầu tiên luôn hả? Dạ đúng rồi. Ở đây có rất là nhiều quán nhưng mà bún quậy Phú Quốc kiến xây mới là chính gốc. Mà không có rau gì hết hả? Dạ cái món này nó không có rau. Cái này là em chấm cái gì trong này đây? Dạ để mình chấm hải sản nhưng mà cái gì trong và này mình đây? sẽ múc một muỗng gia vị này mình bỏ vô đây. Phải không đó? Thì nó mới thành ra cái nước của cái món này. Đúng không? Dạ đúng. Đừng có chỉ tầm bậy nha. Quậy lên. Em bỏ đồ bột ngọt vô mà em không quậy sao được? Em bỏ hơi quá tay. Đó. Em múc hơi nhiều. Bây giờ khoan để xí mình thử cái không có cái bỏ nó trước cái đã. Đây, có bề rộng nè. Nó lạc nó luôn chị. Ngọt. Nước ngọt nước nha, ngọt nha. Tại vì từ ngọt quý vị có chừng thêm vô là nó sẽ bị bò và hải sản. Thêm vô là có chừng mặn á, nó đã ngon rồi nha quý vị. Thêm vô nó mới ra đúng vị. Vậy hả? Giờ thêm, nhưng mà chị thấy là nó đã Ít ngon thôi rồi. à. Ít thôi chị. Rất là đậm đà, đúng là quán gốc có khác. Dạ. Nước rất ngọt, rất ngon. Ăn mà đúng nữa là lúc mà chị gấp miếng bún lên nè, chị gửi một cái miếng lên miếng sợi bún á, rồi cái chị ăn cùng. Thơm ngon, cay cay, rất là dai. Rồi nó bị tanh á. Có tanh không? Có tanh. Này nó có thịt nữa, mấy tôm không lên mọi người. Rồi bây giờ mình sẽ thử như Phú nói nha. Cái này
dễ rồi. chiếc clip đi phượt bụi như vậy thì nó Quá công phu luôn. nãy nó sẽ hơi trùng trặc thì mọi người cũng ráng theo dõi giùm nha. Mình đi bao nhiêu lâu, mình tới đây mình đợi bao nhiêu lâu, mình đi lái đây 20 phút, đến đây đợi 20 phút là 40 phút buổi sáng. Trời ơi, trong cái khó nó lót cái khô mà cái tường là thông minh lắm cả nhà ơi. Ủa, quay chưa? Dạ quay rồi. Trời ơi, Ok. quay sao mà tôi xấu là tại do Phú quay xấu chứ phải do cái tường xấu như cái gì. Mọi tội lỗi cái Lẹt nổi được. Bây giờ ăn con mực là mệt quá rồi, công phu quá. Công phu quá. Hai bạn kia vẫn chưa ra. Hai bạn kia ra mà hai bạn kia phải đợi thêm nữa. Mực rất là ngọt. Có trứng nha Phú. Trứng nha quý vị. Cái nước lèo của cái món này nó sẽ ngọt theo kiểu ngọt của những cái hải sản mọi người. Đôi khi nó sẽ là lợ nữa. Rồi thêm những cái gia vị này vô, rồi ra đúng cái tô này nha. Mà ra thịt bò chắc vậy quá vậy. Miếng thịt bò sao bự quá vậy? 55.000. Bự quá. 65.000 một tô. Dạ. Con này gọi là con ghe nghiện. Rất ngon của Phúc vậy là gì? Đó, mình đó. Ủa? Vậy thì cái bản này có lâu rồi chứ. Sao tự nhiên có Covid trong này nữa? Chắc họ mới làm lại. Họ luôn phải đổi. Nói chung là nhưng mà những cái bản trên đây là họ miêu tả về cái câu chuyện mà để hình thành được cái món bún. Bò cắt hơi dày. Ngon, đã tôm ngon. Em vẫn đẹp nha mọi người. Cái tường luôn luôn đẹp. Nó Phú quay xấu rồi. Máy quay ra Phú luôn là hư rồi quý vị ơi. Quý vị tập trai ra giỏi tin các bạn ấy nhìn nhiều coi đông đông cho bạn ấy có tiền mua máy mới. Quay mà hư máy. Trời ơi. Đố em biết trong cái này có cái gì? Đố mọi người trong cái chả tôm này nó có cái gì ở trong? Ăn thử đi. Có tôm, có cá, đây là có cá nữa. Quát được cá. Cá này để làm được cái miếng. Cá đều quá. Em chỉ biết là cái món này là cái tôm quết này là có từ cá. Cá gì? Chắc nãy giờ Phú đặt đây Phú nói mọi người nghe. Đó. Vị trí ngồi của Phú và chị Cát Tường ở gần với cái máy nước mía nên cái âm thanh nó sẽ hơi ồn đối với mọi người. Nhưng mà nãy giờ tôi tưởng đâu tôi chọn được view đẹp. Ai về view thì đẹp nhất cho bị nước mía nó ồn quá. Quay nước mía ồn quá, tôi quay không có được gì hết trơn hết trọi nè. Tắt xong rồi, phải ngoại giao liền. Đừng có nhan sắc để làm gì quý vị, ngoại giao. Lẹ lẹ tắt cho chị quay chút nè.
sao đóng cửa được. Trời ơi, thằng bé thông minh hết sức vậy đó. Đóng cửa rồi quý vị, nhưng mà mình quay ra mình mở ra coi người ta nóng. Quán ở đây là không có máy lạnh nha mọi người. Không vui hết sức nữa. Sài Gòn thì có máy lạnh. Nhưng mà nói chung buổi sáng mà mình ăn bún ở quán bún quậy này á, nếu mình đi làm hay đi có công việc á, mình phải nên chịu ra khoảng 45 phút. Chịu ra 45 phút để mình không bị trễ tới công ty làm, nó bị lết chuỗi nha quý vị. Đó. Gian gì nữa đi chợ Cho nó đậm. bò hơi dai, hơi dày, dày quá. Con mực là rất ngọt, con mực rất tươi. Một tô được 85.000 được 2 con mực, 2 miếng bò, 2 miếng chả. Đây, có trứng luôn. Đó. Chung là về hương vị mọi người thì cũng không khác nhiều so với khi mà họ đem vào Sài Gòn bán. Mà được cả ăn ở đây thì cái hải sản nó tươi hơn. Và mình sẽ đợi lâu hơn. Phải nói rõ như vậy chứ. Cuối cùng mình từ ở ngoại giao được cái view đẹp. Vâng, tuyệt vời. Chưa kể là muốn ngoại giao được cái chỗ này thì các Tường phải tháo khẩu trang ra. Và hồi nãy giờ Tường đã bị người ta chụp ít nhất là 2 triệu buồn. Cao 50.000 một tấm mà không ai. 50.000 một tấm người ta chịu, không ai đi thu tiền hết trơn. Hey. Các mọi người, bún và chiên Cát Tường thử hết tô bún rồi để coi tiếp tục hành trình nó sẽ như thế nào chưa biết. Mà cái chấm này em pha người ta pha. Em pha. Rồi, xong rồi. Vậy là đã thưởng thức một buổi sáng với món bún quậy. Chị thấy món này sao chị Tường? Thì nói chung là ngon. Nhưng mà Tường thì không có tính kiên nhẫn. Đừng đi quay là để ăn lần cho biết. Tại tới Phú Quốc là phải ăn thử. Dạ. Đúng không? Nhưng mà biểu nếu mà tôi mỗi ngày mà tôi phải sắp hàng để 4 chờ đợi 30 phút để ăn thì cái đó không phải là cái tính của Tường. Tường là tính nóng lắm mọi người biết không? Gì nó phải nóng, cái gì là phải liền. Nhưng mà nói chung là nó ngon vì cái chỗ là nó tươi, cái nước nó ngọt mà nó ngọt từ ủa mà nó nước nó ngọt vậy rồi người ta còn nêm bột ngọt chứ nhiều vậy ta. Tính ra thì cái nước cái hải sản nó đã ngọt rồi. Dạ, tại thật ra thì cái chén nước chấm ở đó là họ cũng có để cái công thức để mình pha tỷ lệ, thì bột ngọt nó cũng chiếm phần ít thì kiểu là muối tắc nó tạo thêm cái gia vị. Có cái mùi tắc vô nó hơi lạ lạ một chút xíu, thay vì mình ăn mình dắt chanh, nhưng mà ở đây có cái mùi tắc trong cái nước chấm này thấy nó ngộ ngộ. Nói chung là một cái món mà mình nên ăn khi mình đến Phú Quốc. Bún quậy Kiến Xây nha mọi người ơi, rất là nhiều quán bún quậy cũng có tên khác nhưng mà Kiến Xây chính là đầu tiên, chính gốc luôn. Đối với cái món này á, thì với những ai mà khó tính mà ăn thì có thể ăn cái món này sẽ cảm thấy không quen. Sao vậy? Ngon mà. Dạ, thời kỳ em quay có nhiều người đi ăn thử cái món này, có nhiều họ không thích cái vị như vậy. Ủa? Thấy cái nước nó rất là ngọt, mùi hải sản. Dạ. Thì mực cũng tươi, tôm cũng ngon, nó có cái tiêu ở trong, nó cũng cay cay, nó cũng dai dai thì nó cũng ngon mà đâu có gì đâu, thấy bún dễ ăn mà. Tại vì Tường thấy là bún mà nước, nói chung là cái gì nước húp nóng nóng là bình thường là đã dễ ăn rồi. Dạ. Nói chung mỗi người một khẩu vị, có nghĩa là có những người đó lại có nhiều khi không thích bột ngọt.
là thay cái món đó là không có nêm vô thì lại ăn cái nước nó không có đủ cái độ đậm đà cho cái hương vị. Nhưng mà qua chuyến đi lần này ăn với Phú mới phát hiện ra một điều là Gia Phú ăn quá mặn. Cát Tường là xưa giờ nổi tiếng là ăn mặn bị mẹ la hoài, ăn mặn không tốt cho sức khỏe. Bây giờ bạn Gia Phú ăn còn mặn hơn Cát Tường nữa. Chị đâu có bỏ miếng nào đâu mà em bỏ gì một bút bỏ bụng đêm quá trời, trên chứng tỏ là ăn quá mặn. Em sẽ rút kinh nghiệm. Mọi người ơi, cho phép Gia Phú và chị Cát Tường được gửi lời xin lỗi đến cho mọi người vì trong quá trình quay xảy ra trục trặc. Tức là trong cái chuyến đi này để làm những cái công việc riêng đã xảy ra nhiều thứ, cho nên là không thể nào mà gửi đến cái món thứ hai đến cho mọi người. Thì mọi người đã về hết Sài Gòn rồi. Rất cảm ơn mọi người đã dành thời gian xem clip. Thì hy vọng là với cái món bún quậy Phú Quốc này thì mọi người phần nào đó hình dung được cái không khí cũng như cái không gian nó như thế nào, để khi mà mọi người ra Phú Quốc có muốn đến thử cái món bún quậy này thì có kinh nghiệm rồi ha. Hoặc là ai ở trong Sài Gòn muốn thử cái món này thì cứ ghé Điện Biên Phủ, họ có một cái chi nhánh ở đó. Và ai đi du lịch mà muốn có thông tin về Phú Quốc có thể inbox qua fanpage của Phú, thì Phú sẽ chia sẻ những cái kinh nghiệm mà Phú thu thập được gửi đến cho mọi người. Và đừng quên là chị Cát Tường cũng có một kênh YouTube, đó là MC diễn viên Nguyễn Trí Cát Tường. Chị làm rất là nhiều chương trình cũng rất là đa dạng, thì mọi người có thể ghé qua xem và ủng hộ, đăng ký cho chị với nha. Cảm ơn mọi người đã dành thời gian xem clip từ nãy đến giờ. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp.